Này, bọn anh chơi với nhau hơn chục năm rồi, nó thất tình chẳng lẽ anh không đi uống rượu ở bên nó à? Không được đi. Thì anh chẳng báo trước với em rồi còn gì. Ngày nào anh cũng đi với nó làm gì? Không uống rượu thì cũng là uống rượu. Ở nhà cho em. Đi đi, đâu phải em không biết đau lòng khi đánh anh đâu. Nhưng mà có thể tối nay anh sẽ về hơi muộn. Không sao đâu, anh em mà. Đời đàn ông ai mà chẳng có vài người anh em thân thiết chứ. Dù gì các anh cũng chơi với nhau bao nhiêu năm rồi, chỉ có anh là hiểu cậu ấy nhất thôi. Được, vậy em không giận à? Em giận cái gì chứ? Người ta thất tình mà. À đúng rồi, Gì vậy? mang ít rượu ngon qua đi, an ủi cậu ấy cho đàng hoàng. Anh cầm lấy này. Cảm ơn em nhiều nhé. Khách sáo gì chứ, chăm sóc cậu ấy cho tốt vào, chú ý an toàn đó. Anh đi đây, em yên tâm đi.